Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Lần đầu tiên gặp thì em thấy anh này ngầu ngầu, ai nói gì tới mình thì cứ cười thôi à. Quá phê cần giờ đóng cửa rồi. Em bắt đầu em mới dùng cái chiêu cuối, em bóp miệng lại cái nhà ra. Mời quý vị trong tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai vợ chồng giới thiệu về mình. Em tên là Hồ Nguyễn Phương Vi, năm nay em 26 tuổi. Thì em là nhân viên văn phòng. Còn em? Em tên là Bùi Viết Sang, năm nay em 28 tuổi. 28 tuổi. Kỹ sư công nghệ thông tin. Hai em là quen nhau bao lâu rồi? Lần đầu tiên gặp nhau thì nói như thế nào? Lần đầu tiên tụi em gặp nhau là cách đây 3 năm. Trong một lần là em trốn học đi hát karaoke, mà bạn em chính là đồng nghiệp của anh này. Lần đầu tiên gặp thì em thấy anh này ngầu ngầu, tại lúc đó vô trong chỗ karaoke thì đội cái nón, ngồi có một góc hà. Ai nói gì tới mình thì cứ cười thôi à, cũng không có nói gì hết. Nhìn thấy thì cũng hiền, nhưng mà em thì em cứ nghĩ là người yêu của bạn em, cho nên em cứ bình thường vô tư, em không để ý. Còn em, lúc đó khi mà em nhìn cô này thì cái ấn tượng nó như thế nào? Các bạn này thấy cũng dễ thương, nhí nhái nhảnh. Các bạn này thấy em cầm điện thoại, cái mượn điện thoại, xong cái selfie của mình vậy. Xong cuối ngày về bắt em là gửi hình lại qua Facebook cho bạn. Thì em cũng đâu có Facebook của bạn này đâu, em cũng không biết thông tin gì bạn này hết. Em gửi qua cho một bạn đồng nghiệp. Một thời gian khoảng 2-3 tháng sau á thì tụi em mới bắt đầu gặp nhau trên Facebook. Rồi thì đến khi nào thì hai bạn mới chính thức yêu nhau? Cũng đi chơi được khoảng 2 tháng nữa em mới bắt đầu thấy thích bạn này và bắt đầu tỏ tình. Hôm đó thì em chuẩn bị món quà với lại một cái nhẫn cặp á. Cái rượu này đứng cà phê. Xung quanh cũng đông quá mà mình tỏ tình mà bị hớ cái là mình quê. Em sợ quê em không dám nói. Ngồi tới khoảng 10 giờ đêm rồi, quá phê gần đóng cửa rồi. Em bắt đầu em mới dùng cái chiêu cuối, cái em giả sở múc miếng kem á, cái em ngậm sẵn cái nhẫn cho nó rồi. Em nhúng kem vô, cái em đút bạn này. Khi mà đút xong á thì em mới bất giác, em mới giật mình lên là em thấy là sợ nuốt, em sợ nuốt cái nhẫn vô. Cái em Đó chơi dại thiệt, tôi định nói. Bóp miệng em bóp miệng lại cái nhà ra. Trời ơi. cũng hên là vô tới miệng, vừa tới răng em là em thấy lạnh lạnh rồi, là vừa bóp lại chứ không vô bụng cuốn thì sao. Nhưng mà nếu như anh không bóp thì chắc chắn lại là em nuốt đúng không? Dạ cũng có thể. Rồi, coi như mình lấy cái móc lại yêu nhau đi. Và em có một cái người bạn gái xinh như vậy, nên là em chắc chắn là một người rất là ghen với cô này đúng không? Thật ra thì ngược lại, bạn này ghen một cách khủng khiếp luôn á. Em điển hình một câu chuyện đó. Bắt đầu quen nhau á, bạn này với bắt đầu là bắt em đổi số điện thoại, đổi Facebook, lấy mật khẩu Facebook em luôn, tất cả mọi thứ đều bắt đổi hết, giữ tài khoản, giữ thẻ ATM luôn. Ủa tại sao lại giữ thẻ ATM? Tại vì anh này xài tiền không có biết, không có nhớ, có tiền rút ra thì xài, cho nên thôi mình coi như mình quản lý giùm thôi. Tại tội nghiệp, ví dụ mình nữa người ta lấy vợ ta không có tiền, ví dụ đến được với nhau không nói, mà không đến được với nhau rồi sao. Rồi em kể cho em một câu chuyện về điển hình về cái chuyện mà cô này cổ ghen với em với một cô nào đó. Cứ kể đi đừng nhìn. Thôi vỗ tay cái cho. Cái em đi chơi Đồng Nai và đi về thì có cái đứa nào á nó nhắn tin cho em, bạn này với lầm lộ lên gọi điện thoại mét mẹ vợ á. Cũng nhiều lần như vậy rồi, cứ hỏi gì em kể đó, hỏi gì em kể đó, kể hết. Cái giận, cái ba vợ em mới kêu là lần sau á nó kể gì thì con giấu đi, con đừng có kể nó, con kêu không biết, không nhớ. Thì cái chiêu đó của ba vợ em thì nó hiệu nghiệm. Nên lần sau cứ hỏi em gì kêu không nhớ, không biết. Em biết là phải có cái gì đó, nhưng mà giờ nó không nhớ rồi, mà thà mình không nghe thì mình đỡ tức hơn. Còn mình nghe kể cụ thể rồi cái em suy tưởng là lúc đó quen sao gì mình đâu có biết được. Với lại bạn này cái nữa là lúc nào cũng bắt em thường trực 24/24 hết á. Đi làm xong nha là phải chạy qua đó, mưa hay không gì cũng phải chạy qua. Em mua chiếc xe em giục nhà chắc chạy được 2.000 cây à. Quen bạn này xong mấy tháng chạy lên tới 17.000 cây luôn. Nhà đâu có gần, đâu có xa gì đâu, chạy qua lại nhiều khi một ngày chạy 3-4 lần á. Không có khoảng thời gian nào dành riêng cho cá nhân luôn. Nhưng mà trong thời gian đó là bao nhiêu lâu? 6 tháng thì về chung nhà. dạ chưa, mới đám hỏi thôi. Đám hỏi. Rồi bao lâu thì cưới? 6 tháng sau nữa thì cưới. Là 1 năm dọn dẹp. Dạ. Rồi bây giờ về ở chung nhà rồi, vậy thì tật xấu mỗi người có bị lòi ra không? Dạ có. Anh này á lúc quen mình á thì nâng như trứng hướng như hoa. Ủa còn giờ sao? Tới giờ cưới mình về rồi toàn là mình nhăn mình đòi mình hỏi, mà ảnh cứ lơ, nhiều khi mình nói mà ảnh còn nạt nộ mình nữa. Hồi xưa mà toàn mình nạt ảnh không, mà bây giờ mình nói gì ảnh cũng nạt anh ta lời hết trơn á. Nói tiếng cãi tiếng, nói tiếng cãi tiếng, không nhịn gì hết trơn á. Cãi khác mà nạt khác nha. Em chỉ cãi thôi chứ em cũng không có nạt. Anh nghĩ là lúc mà cưới về á thì cái giai đoạn mà khó khăn nhất là khoảng chừng là 2-3 tháng đầu á. Vậy thì 2-3 tháng đầu em có dễ bị tổn thương không? Dạ có, đợt đó em cũng tổn thương.
Cũng như sao? Mới cưới được có 3 tuần hà, em với ảnh gây lộn ly dị luôn. Ai đòi? Dạ em. Lý do? Tại vì lúc đó ảnh tặng một cái ốp lưng cho bạn của ảnh. Nhà em thì có anh hai, em với anh hai cũng xài điện thoại đó, thì em mới trách ảnh tại sao tặng cho bạn ảnh mà không tặng cho anh hai em. Cái nằm hồi cái em giận, cái ảnh quay quanh khều khều, em ghét đẩy cái tay ảnh ra, cái anh chửi em ngu. Em giận quá em chửi lại mẹ mới ngu á. Trời ơi. Vậy á. Cái gây qua gây lại em mới tức với em xô trúng gối, cái giận lên lần lọ lên, cái gọi điện thoại mét mẹ. Mẹ ai? Mẹ vợ tiếp. Rồi mẹ vợ tiếp. Dạ. Đó. Em điện em nói mẹ ơi nó chửi con ngu kìa. Trời. Cái mẹ em lúc đó không binh em mà binh chồng em. Mẹ em không nói không cho gọi chồng bằng nó. Mẹ em nói có gì thì từ từ nói. Em nói là mới cưới về chưa hết nó vũ phu với con không sống được với nó nữa đâu. Thì sau đó bạn này mới đòi ly dị. Em tức quá. Em mới kêu ok làm giấy đi ký cho. Em suy nghĩ mà Đó. tại lúc đó là em ở nhà chưa có máy vi tính không có in được. Em suy nghĩ rồi sáng ngày mai em đi làm nhất định vô công ty em sẽ search cái mẫu đơn nó ra in ra về em ký. Rồi làm sao mà què được? Bữa sau đi làm xong chiều về nó nói vậy cái thôi cái em quên luôn. Tha thứ. Vậy hả? Trời ơi, cũng dễ giận dễ tha quá. Dễ tha. Rồi bây giờ á, lấy chồng về rồi á, có quản lý 24/24 không? Cũng vậy à chị ơi. Đã. Nhưng mà chắc là cái tính ghen chắc không còn nữa đâu. Ừ, thắt bớt rồi phải không? Cũng vậy luôn chị. Không có đối được gì hết á. Cái mức độ nó còn tăng lên không? Cũng tăng lên chút đỉnh. Tại vì Lý do? Bạn này đi làm đi công tác nhiều em hay bất an lắm giống như nhiều khi Suy diễn đúng không? dạ đúng rồi Tôi tại hay- cái tật em hay suy diễn lắm. Em nghĩ làm sao? Em suy diễn làm sao? Tại vì chồng em sẽ làm ở mấy trường đại học nhiều khi đi Cần Thơ đi Phú Yên đi này nọ mình đâu có biết vô trọng nhiều khi gặp cô này cô kia cô giáo dễ thương hay gì đó làm phòng kế toán dễ thương hay gì đó nhiều khi nó nói cơm mua nước cho anh này rồi biết đâu siêu lòng rồi cái không có vợ cái Ấy rồi này kia nọ rồi. Dạ nhiều khi á, nhiều khi đi xa cái bị thiếu đốt tình thương nữa. dạ đúng rồi. Mà em có không? Chắc chắn em phải làm một cái gì đó Phải có để một cho hành động gì vợ đó. em bị cái vết đó chứ còn không ai tự nhiên ghen phong long Tức có vậy. nghĩa là phải có một cái gì đó mới khiến em phải lo sợ và suy diễn đủ thứ. Chẳng hạn Mà thường thì em ghen cái người mới hay người cũ? Dạ người cũ không mà không có người mới. Lý do gì mà cứ ghen người cũ hoài? chắc là người cũ gọi điện thoại hay là vẫn còn tặng quà hay là vẫn còn có một cái dư âm gì đó trong người anh này mà anh ấy thể hiện ra bị lòi. Dạ không anh, lúc mà quen bạn này nè em biết cái tính bạn này vậy rồi, hay ghen hay suy diễn lắm. Cho nên là hồi xưa có một số cái món quà mà mấy bạn gái cũ hay tặng á, thì trong đó có cái gối ôm á, thì trong đó nó có thêu chữ Ken yêu, thì nó gọi em là Ken. Em mới về em cẩn thận em tháo chữ yêu ra, em để chữ Ken thôi. Mà cưới nhau về được 3-4 tuần gì á, bạn này mới tháo cái ống gối đi giặt thì phát hiện ra cái gối là hồi đó giờ em nằm em ôm ngủ với cái gối đó. Cái bạn này mới la làng lên liền. Là sao? Em trong bọc có ngà lờ gam mà tại vì giấu em mà ôm gắt chân em đâu có biết cái lần đó giặt ra xong em mới thấy em mới thắc mắc tò mò em hỏi cái này của ai ở đâu cái anh này mới nói xong cái đó của bạn tặng em hỏi bạn nào cái nói thì họ nhỏ xưa nhỏ kia thích tranh tặng tranh đó em mới nói tại sao không bỏ chồng em mới nói gói còn mới mà bỏ gì em nói, trời ơi làm như không có ấy mua gói hàng sao em nói giờ bỏ liền cho em anh này trả lời không bỏ Không bỏ luôn. Rồi sao? em điện em mét mẹ tiếp Rồi cái mẹ hoài vậy. Rồi sao nữa? Mét mẹ thôi. Em mới nói là vô lý, có cái gì đâu phải bỏ. Tại vì gối còn mới quá mà mà. không chịu bỏ Bắt em đi mang thùng rác dục, em không bỏ. Cái mới gọi điện thoại cho má em nữa. Cái má kêu thôi nó không thích thì bỏ đi con. Thôi thì bỏ. Mà thấy gối còn đẹp quá cho nên là tính nó kiếm thằng nhóc nào kéo thằng xóm á cho nó. Để mai mốt mượn lại. Rồi cuối Nhưng mà cùng bây là giờ nó cho bỏ hay là chưa? bỏ? Dạ cũng cho, mang qua hàng xóm cho nó. Vậy hả? Dạ. Ủa mà ngoài cái gối em còn phát hiện ra thêm những cái gì khác nữa không? cô đó còn tặng thêm bức tranh vẽ nữa vẽ hình anh này nữa lòng trong khung nữa Trời ơi mà em để sao để Rồi vợ cái tranh nó thấy có vậy? đập đi rồi xé nát đi không? đúng Bức tranh nó có một mình em. Đốt luôn không có còn cái khung luôn hả? còn cái khung Còn chừa là khung cái với khung lại anh này tiếc quá chừa là cái khung để dành Ê, anh hỏi thiệt nha, vợ em đó giờ ghen là ghen, có như là ghen với đối tượng cũ là con gái, Dạ. có nào bà ghen với con trai luôn? Ghen thì không có mà cái tại tính vợ hay ích kỷ, với lại cũng ít quan tâm đến người khác, thường là quan tâm đến bản thân mình nhiều hơn. Từ lúc cưới tới giờ cũng 1 năm mấy rồi, cũng ít khi điện thoại về cho má em lắm. tại tính em á thì không có biết nói ngọt ngào văn vẻ trong lòng thì mình cũng quan tâm đó mình cũng thương nhưng mà nhiều khi mình không có biết thể hiện ra cho nên nhiều khi người nhà cũng buồn Tại giờ má em cũng ở một mình cho nên em cũng muốn là giờ em thường xuyên gọi về để nói chuyện cho nó vui. Vô tâm đó phải không?
Còn cái gì nữa không? Hay ganh tị với em lắm chị. Ganh tị gì? Ví dụ như em mà ngồi không em chơi với bé thì bạn này thì cũng phải bắt em làm gì đó. Cứ thấy với em mà vui vui em chơi với bé mà đang cười mà đó mà bạn này đang làm á là la làng lên liền. Ví dụ như đang nấu cháo, bạn đang nấu cháo mà em ngồi ngoài em chơi với lại em bé em giỡn á, cái anh vô pha sữa đi, em kêu em đứng đó em pha không được hay sao, bạn này mới kêu không, gây qua gây lại gây nữa. Rồi còn gì nữa không? Dạ cũng nhiêu đó cũng đủ. Rồi anh này vô tâm hay quên, không biết là vô tình hay cố ý. Tới ngày lễ ha, mấy ngày kỷ niệm thì mình phải nhớ, giống như mình để hâm nóng tình cảm lại. Mình thể hiện là giống như chồng cũng thương vợ. Mà mấy ngày đó trước khi toàn là em phải nhắc không à, Trinh nhớ ngày mai ngày gì không. Khi mình thích cái món đó mình cũng phải nói em thích đôi dài á, em đưa đôi dài á. Anh này cứ mà cuối cùng có nhớ không? Dạ phải nhớ. Phải nhớ. Không quên được. Có nghĩa là nếu mà tôi nhắc hoài mà không nhớ nữa là tôi đứng trước mặt tôi nói thẳng như dạ. vậy, đúng không? Rồi, thế bây giờ em mong muốn người vợ xinh đẹp này thay đổi điều gì? Như là việc nhà hơn chút, với lại quan tâm đến gia đình hơn một chút nữa. Còn em? Thì em thấy chồng em cũng ok rồi, em chỉ mong là chồng em như bớt vô tâm xíu, lãng mạn xíu. Em thì lại nói vợ vô tâm, vợ cũng nói em vô tâm. Vậy sao đi chị Vân? Em, mỗi lần vợ em ghen em như vậy, em có bị áp lực nhiều không? Tại vì không ghen với cái mới mà cứ ghen với cái cũ như vậy á, em bị áp lực về cái điều đó không? Dạ có như vậy. Em có muốn vợ em đừng có làm điều đó nữa không? Dạ có vậy. Sao em không nói? Cái điều đó chị thấy là cái mà nó hiện giờ nó đang là một cái mối nguy hiểm nhất trong cái mối quan hệ của tụi em. Dạ. Chứ nó lại không phải những cái mà em mong muốn vợ em thay đổi. Dạ. Tại vì sao? Bạn này á, thì bạn lại nghĩ rằng vì em quá đàng hoàng từ sau khi lấy nhau rồi, em không có tạo một cái cơ hội người mới nào để mà bạn vợ ghen nữa. Nhưng mà bạn vợ mới móc lại cái cũ để bạn vợ ghen, là theo bạn vợ là để hâm nóng tình cảm. Em phải làm sao cho bạn vợ thấy rằng á cái sự quan tâm của em nhiều hơn. Tại vì sao? Khi là vợ chồng á, thường là sau mỗi một cái cuộc gây lộn á, thì vợ chồng sẽ ít nhất phải tạo cái cơ hội để gần gũi nhau, để mà hóa giải cái chuyện ghen tuông đó. Cho nên rằng nếu như mình thiếu đi những cái sự mà ấm áp, những cái sự mà gọi là thăng hoa sau khi mà mình lấy nhau rồi á, thì cái đối phương của mình luôn luôn phải tạo một cái gì đó để mình quan tâm đến đối phương của mình nhiều hơn. Thì cái hình thức vợ em thể hiện là cái hình thức mà ghen để cho em phải quan tâm tới vợ. Thì bây giờ về phía hai người chị thấy rằng hai người làm được cái điều này thì nó sẽ bớt đi. Ông bà mình nói là quên đi cái quá khứ, đừng có mơ ước về tương lai nhiều, mà phải nắm bắt cái hiện tại. Cái đó là cái quan trọng nhất. Cho nên thôi em bỏ đi, cái gì quá khứ em bỏ đi. Còn cái cách của em bây giờ em nên nói. Bây giờ nếu mà mình dèm anh không hiểu, nói thẳng. Còn cái điều mà chồng em mong muốn em là quan tâm đến mọi người xung quanh, nhất là đối với mẹ. Giờ mẹ sống con mình tội nghiệp. Cho dù em không biết cách nói đi chăng nữa, em cũng chỉ cần một cuộc điện thoại: mẹ hả, mẹ khỏe không mẹ, mẹ ăn gì chưa, đủ rồi. Cái hành động đó của em sẽ làm cho chồng em tìm cách hâm nóng. Nó là liên đới đó nha, chứ không phải giỡn đâu, em hiểu không? Ví dụ nhiều khi chồng em suy nghĩ vậy mà chồng em không nói nè: bà có quan tâm gì tới mẹ mình đâu, có quan tâm tới mình đâu, mình cần gì phải quan tâm tới bà. Nghĩ trong đầu giờ chịu khó tìm hiểu chồng mình muốn cái gì. Ngược lại chồng cũng vậy. Mình phải làm sao để cho vợ mình bỏ cái vụ mà ghen bậy ghen bạ đi. Mình phải làm sao để vợ mình phải quan tâm tới gia đình của mình, tới mình và những người xung quanh. Hồi tối hai vợ chồng cũng tâm sự, chồng em nói thì cũng thấy thương, cũng nói là giống như là muốn tham gia chương trình này. Giống như là tại em á, chồng em nói là cái tôi em lớn quá, cho nên nói ra là em cứ cãi, em cứ cho là lúc nào mình đúng. Cho nên là muốn là ngồi hai vợ chồng nói để có anh với chị ở đây, là người ngoài thì sẽ nhìn sáng suốt hơn, là ai có khuyết điểm nào để nghe lời hai anh chị khuyên để mà biết sửa đổi. Cái kết của cái này chị nghĩ rằng em phải có một lời với mẹ của ảnh á, để mẹ hiểu. Giống như nãy em có nói trong lòng thì mình thương, nhưng mà mình sợ mình không biết cách nói đó. Bây giờ mình ngại mình không điện thoại gì, nói cho mẹ hiểu đi. Thì con cũng không biết nói gì nhiều. Khi nào mà tụi con ở trên đây có thời gian rảnh thì tụi con sẽ về thăm má. Sau này thì con sẽ cố gắng, nếu mà có thời gian rảnh con sẽ điện về má nhiều hơn. Má đừng có buồn, má sống ở dưới thiệt là vui. Cái gì cũng được nhưng mà rồi má lại cao với tuổi cũng không hợp. Yêu là mình thương nhau, mình thấy hợp nhau là mình cưới thôi. Là em có nóng tính không, có dữ không? Em chỉ hành động chứ em không nói.